7 câu chuyện ngắn ý nghĩa về cuộc sống, bạn nên nghe ít nhất một lần trong đời. Câu chuyện thứ nhất, chiếc hộp đầy yêu thương. Một người đàn ông đã mắng đứa con gái bé bỏng của mình vì lãng phí giấy gói quả vàng. Cô bé đã cố gắng giải thích rằng cô đã dùng nó để gói quà cho ông. Người cha cảm thấy xấu hổ khi cô bé đưa cho ông một chiếc hộp trống, và ông đã nổi giận. Nhưng cô bé nói rằng trong chiếc hộp là những nụ hôn của cô dành cho ông. Người cha ôm chặt con gái và xin lỗi. Chiếc hộp đó đã trở thành kho báu quý giá nhất của ông, nhắc nhở ông về tình yêu và sự hối lỗi. Câu chuyện thứ hai, chuyện về người nông dân và con lừa. Một ngày nọ, con lừa của người nông dân bị rơi xuống giếng. Ông đã cố gắng hết sức để cứu nó nhưng không thành công. Ông quyết định lấp giếng và chôn sống con lừa. Tuy nhiên, con lừa không từ bỏ. Mỗi lần một xẻng đất rơi xuống, nó lại rung mình và bước lên trên. Cuối cùng, con lừa đã trèo lên đỉnh giếng và thoát ra ngoài. Cuộc sống cũng như vậy, mỗi khó khăn đều có thể là cơ hội để vươn lên. Câu chuyện thứ ba, người cha và chiếc đồng hồ cũ. Người cha trao cho con trai mình một chiếc đồng hồ cũ kỹ và bảo anh ta đi bán nó. Tại chợ, không ai trả hơn 10 đô la. Tại cửa hàng đồng hồ, giá tăng lên 100 đô la. Cuối cùng, tại viện bảo tàng, chiếc đồng hồ được định giá 1 triệu đô la. Người cha dạy con trai rằng giá trị của bạn phụ thuộc vào nơi bạn được đặt. Hãy tìm đúng nơi để phát huy hết giá trị của bản thân. Câu chuyện thứ tư, hai người bạn đi trong sa mạc. Hai người bạn đang đi trong sa mạc thì xảy ra cãi vã. Một người tát người kia, người bị tát viết trên cát, hôm nay bạn tôi đã tát tôi. Họ tiếp tục đi và đến một ốc đảo, nơi người bị tát suýt chết đuối nhưng được bạn cứu. Anh ta viết trên đá, hôm nay bạn tôi đã cứu tôi. Người bạn hỏi tại sao viết trên cát và đá. Anh ta trả lời, khi ai đó làm điều xấu với ta, hãy viết lên cát để gió xóa đi. Khi ai đó làm điều tốt, hãy khắc vào đá để không ai xóa được. Câu chuyện thứ năm, người đàn ông mù. Có một người đàn ông mù ngồi bên đường với cái nón xin tiền và tấm bảng ghi, tôi bị mù, xin hãy giúp đỡ. Một người qua đường đổi tấm bảng thành, hôm nay là một ngày đẹp trời, nhưng tôi không thể thấy nó. Người mù nhận được nhiều tiền hơn. Thay đổi cách nhìn nhận có thể thay đổi cả thế giới xung quanh bạn. Câu chuyện thứ 6, cậu bé và ngọn nến. Một cậu bé cầm ngọn nến đứng bên cha. Cậu ngạc nhiên khi ngọn lửa biến mất sau một làn gió thoảng thổi tắt. Cậu hỏi cha ngọn lửa đã đi đâu? Người cha trả lời, ngọn lửa không biến mất, nó chỉ chuyển từ nơi này sang nơi khác. Cậu bé hiểu rằng, mất mát không phải là hết mà chỉ là sự chuyển đổi. Ngọn lửa không biến mất, nó chỉ chuyển từ nơi này sang nơi khác mà thôi. Câu chuyện thứ 7, bài học từ cây tre. Cây tre phải trải qua 5 năm dưới đất trước khi nó bắt đầu phát triển. Trong suốt thời gian đó, nó phải phát triển hệ thống rễ vững chắc. Khi đã sẵn sàng, nó có thể phát triển cao hàng chục mét chỉ trong vài tuần. Cuộc sống cũng vậy, đôi khi chúng ta phải kiên nhẫn và nỗ lực để đạt được thành công. Cuộc sống là một hành trình đầy thách thức và cơ hội. Từ chiếc hộp đầy yêu thương đến cây tre kiên cường, mỗi câu chuyện nhắc nhở chúng ta về giá trị của tình yêu, sự kiên nhẫn và lòng quyết tâm. Hãy tìm đúng nơi để phát huy hết giá trị của bản thân, đối mặt với khó khăn bằng sự kiên trì và luôn trân trọng những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Mỗi thử thách không phải là điểm kết thúc mà là cơ hội để chúng ta vươn lên và trưởng thành.